Sahabat, ini Pak Kung Gunung Emas telah tiba. Gimana Pak Kung? Halo. Ini sama pantas ini aja. Sama. Amin, salam anh. Apa? Salam. Ngay còn nghe tí rồi, còn đi nghe mấy cái tải được gì à? Được chưa chứ? Mình không tải. Cái có thể chơi đây. Sebabnya tu. Hantai saja. Dia apa? Jangan tải. Saya cak mau. Cái gì tải nó mấy cái tuổi nó cũng sợ đấy. Mua cái chơi. Tìm bao nhiêu? Tìm bao nhiêu? Ini sudah. Biar nampak mukanya. Bà một chịu. Bà Cương. Bà cái cặp cái ra đây. Cái nhồi ăn vô. Bà Cương, so chiều này. Đấy đó. Cái đi ba. Tình chiều lấy đó đúng. Giờ thì tình chiều. Bà chứ về cho cái gì. Mọi người người dùm chị. Bà bây giờ chị với phiền ấy à? Ngay bây giờ dùm chịu nè. Bà có gì nhà ai lấy mình chứ mọi người Nghe dùm hồ mấy bên gì. Ngồi mà. Ngay mua mà nhỉ. Nhưng mà phụ ngay chứ ngay bị chỉ cầu to. Nhưng mà cái kia xem thằng chẳng cái lì đủ liễu. Bà kia bà Cương. Bà cái còn cái mô diệm chịu à. Dia bohong nhiều à. Cái còn cái mô diệm cái mà ngay bị chỉ cầu to à. Cok ah. Cincin lah ni kok kan ah. Kok kata minum arak, biar Pak Kung minum. Ni kok kan minum arak Bà cái rồi cha chịu à. Hả? Đấy đâu? Vậy còn cái tí nào như còn nữa. Bà chứ còn cái mô diệm chịu à. Món mà biết gì chứ. Dạ cái sao cho mô diệm chịu à. Món bà. Như thế xong xìa đó. Ngay phải xin như chứ xin. Makanya. Ta lại à như cho gì còn đi chứ còn to à. Ai như thế xong xìa. Dạ mô diệm chịu tay cái chỉ của to. Bỏ bà. Hả? Một vật à. Không bỏ. Chạy các cổng xèo khơi xiêm chứ mà học bật ăn. Hả? Yêu cổng yêu xèo rằng yêu thầu. Gai chứ cho nhỏ nhìn lại gì nhỉ? Thì cái này yêu thầu à. Chạy các tụi một bật ăn là thấy muốn nào. Mà cái có giọng mày còn này. Bà cũng đã ngomong bà cũng bilang. Nggak ada yang mau ngaku. Ada juga bilang tak ada. Oh, be. Cái mày chỉ còn như thế tao. Chân kỳ ca má biểu mày cậu gì. Chơi áo đeo lụa. Ngố bia. Có với chứ mày quỷ xin mày chơi bù lấy tỏ để hè ra đồng gì. Nhận tiền. Hey bà.
Terjemahkan lah Bang Niko. Terjemahkan. Ini maksudnya Pak Kung bilang kita di dunia ini jangan berjudi. Hah? Sejarahnya beliau sampai mendapat gelar Yang paling Gunung lihat Emas sini ya. baik contoh Kim San Pak Kung. Ta ngay chọn kim luôn. Hah? Còn Kim Long? Mày bà con. Như cái Kim San Pak Kung, depan như bảy trò tổ Kim San Pak Kung. Kim San cùng cung. Kim San Kung Kung, Kim San Kung Kung. Oh, sorry. Mày kim san bà các mày không tin. Nga bạch tiên nga cũng Bà xa con là. ở trong cái lũ súng cái khuyên như cả Kim San Kung Kung. Kim San Kung Kung. Depan còn như bảy trò tổ Kim San Kung Kung gì gì à? Cái ngay bè có như tài lót à. Cái béo tao béo là bè tẻ cô. Tại đây cái ngay chọn kim luôn mẹ nhong léo. Oh, karena dulu dia menjaga apa? Tambang emas, Bang. Cái ngay mẹ chỉ có như tài à. Cái còn cái điện chọn lên là mày tung xe đây như thế ai kia đây bỏ. Cái cho pin mà chỉ cái ngay vòng thì cái làm ngay chọn kim. Waktu itu diperintah kaisar menjaga tambang emas, Bang. Makanya begitu sekarang jadi Kim San Kung Kung. Kim San Kung Kung. Bukan Pak Kung, Kung Kung. Bukan Pak Kung ya. Lấy to sò nhiều lấy leng xỉu chứ hơn Kung Kung. Đấy, xin em đi đi. Là ăn họ rồi đi à. Thủ công. Ăn kín nha, sót đi. Cái chỉ to với cái lấy dục tí này cái lo cái kim san cung cái về Kim San Pak Kung. ngay chứ chỗ mày cái kim san tụi mày về lộ tin Emang kayak shit lah. cái chứ muốn như vậy Ngimun ngay biết tin à? ngay chứ tao chỉ to à chứ có cái về lộ tin cái kim san cung Chứ mày cái nhọ trên cái mày bắt bệnh hiểu nó nhiều xíu tổ pháp như hiểu tên kia mày hiểu nhịp sim lo. Cái cho cái Kenapa Kim San Kung Kung itu Kung Gunung Emas bisa masuk ke tubuh? Ya saya bilang udah bertapa, udah sukses, nggak bisa masuk ke tubuh lah. Begitu. Ya. Mungkin ada lagi proses-proses yang lain yang agak sedikit menyulitkan untuk masuk tubuh gimana kira-kira? Di sini, ini kan trò xiên xiên, là nhịp thùng kia cái xin à, thì có theo phải khôn lắm đấy mua cái môn này, cho nhịp xin cái hả gì? Bài. Baik ha. Bisa kadang-kadang sulit juga bang. Apalah kira-kira yang menjadi kesulitan tuh? Kong tau bài khôn lắm lọ nhưng mà miếng là số chiều lọ chứ hả? Bài chỉ lo chỉ cái mẹ lo chứ mua cái mẹ tôi mẹ tung đồ gì. Manyong ha. Oh, itu memang harus punya ilmu juga bang, katanya pertama baru bisa. Cái cho như ra nhổ tiền chỉ chẳng ngay ở ban nhổ. Dan lagi tubuh si Tungki ini harus bersih. Kalau nggak bersih, nggak mau masuk dan nggak bisa masuk. Oh gitu. Tapi apakah begitu Pak Kung Kung masuk ini dengan Tungkinya ada perjanjian gitu? Di sini loknya Tungki cái xin chứ xin cả cái cổng cổ mua. Cái còn mày. Ngại loknya xin đúng không? Yang chưa? Mai cái âm ngay chẳng ai lấy. Chẳng như là âm ngay ở ban muốn cổ gì. Cái ngay bảy muốn cái thằng tổ ai à. Itu kan diundang baru datang bang katanya. Kalau Pak Kung mau bilang pun dia nggak bisa dengar katanya. Iya. Iya. Tukang siu. Nghe chơi chứ. Nghe chơi cái gì Tukang xuất đó đi mau tahu ạ đúng không? cũng nhiều lòng như này. Đúng không? Cái ra mai ban chả mới nhỉ. Như cái chú Phật đi. Nghe mẹ với phong đi làm gì? Hắn chú phong tiền. Bài thế là phong tiền yêu tiền yêu à? Thiên tỷ gì hè à? Phong tỷ nhất mua thiên tỷ gì hè? Cái cho cái yêu thì cái phong tiền trên tiền tỷ chế phong tỷ thôi. Nhung he. Tôi tiếp như mày tổ tiền tỷ rồi. Như tổ phong tỷ như mua tôi tiếp như mày này. Pak Kung Gunung Emas bawakan 2 bongkar emas murni. Mana boleh sembarangan, ketahuan dipancung adanya.
pakai cara gitu. Yang mancung tuh siapa kira-kira ya? Kaisar katanya Kaisar. Wah, ada titah Kaisar lagi, langit di atas masih banyak Kaisar gitu. Bài bài cái giờ cái đầu tiên就安排你bài tiểu安排安住我哋。Seberapa sukses bertapannya, seberapa besar tingkat kedewaannya, pasti ada yang lebih tinggi lagi gitu. Kedewaannya ya. Ya. Pak Kung An Boy lah. Ini si An Xiao Sen lah ya. cái giờ cái Hah? Gimana? dạ ba cái teo bunyi. Apa? Tadi bilang Pak Kung tampan. Ini sih mau ambil hati. Cái giọng có chị cuốn bunyi à? Hah? Má? Cái teo bunyi cái cuốn giọng trong chị bunyi. Ôi, hả vậy? Là chỉ biết bọn vậy mày. À, có nguy hiểm. Ngắn nhiều về kiểu nhân nhộ xin này bộ kha là trồ hồng thầy mèo ấy à kèng ha lòng cốt keo chứ không thầy bà chẳng ôn hiền hồng thầy mèo mà lý mê phiền kia bùi phung liềm đấy mà tả chẳng hả bài chứ ai chịu lại nó tiêu ai tại tại sao nhìn ăn ổ tim bị ớt ổ à cái gì hè bởi sao là toàn hệ yêu kíp phải họ trò tại các cùng kìa chưa cái tôi đừng cái mẹ phải rồi nhưng như là cái ai mang chưa mang ai chỉ cái còn cái chúng tôi ăn mang tại nó bạn cũng là phẩm cái căn bù pian xuất ở khi chúng mang cái có phải sao yêu thì tôi là như còn bu quỷ như còn hàng còn tại ai mai đông tí cái rồi chứ mà cái cầm tô phải cái ai mang phát tay à bây giờ ai mang chứ mang bilang kalau Kim San Pak Kung itu dengan ilmunya bisa menolong cái chồng cái ông ai chịu cho đại chơi rezeki lancar banyak duit bisa bangun ini jadi bagus kan tapi itu tergantung nasib lagi Pak Kung bilang yang penting kesehatan dulu yang diutamakan juga yang pengen kita tahu nih ya. Apakah semua orang pada waktu itu hidup memiliki ilmu tetap akan menjadi dewa setelah bertapa? Cái môn là bị phong dòng kiên trộn nhìn ngay hả ra yêu học yêu tô sầu cầu nhưng là cái gì hết đã tắt hết trộn xin thiên rồi là giết thiền trộn xin thiên rồi bài thì chơi về có bài gì nha gì si trùng bạch trùng Kim San cung dùng hiểu lời phù ki hiểu mày giết thiền hiểu hay mua vài yêu học cầu thì chơi dòng kiên thì hè đấy à bang memang begitu gitu begitu ya. Tapi betapa itu tetap wajib ya. Dan hay ký rồi phân sen siêu liền hiểu lại à betapa chưa nhìn ra này nó gì cái yêu cầu ra còn như mày cậu lihat ilmu apa dulu di sini zaman guys itu cái còn nhon tiểu phải câu chứ nhon nggak hiểu ha kalau yang ilmunya merusak yang jalannya nggak benar itu tidak akan pernah katanya bisa betul nah cái chỗ tôi cái tiểu phải câu cái xí cái nhon xin xí đó à chỗ tôi变鬼misalnya betapa itu apa yang waktu di dunia ada berilmu tapi jalannya yang nggak benar gitu akhirnya jalan salah akhirnya meninggal pun jadi yang nggak benar nggak ada guna juga jadi ya belum tentu jadi dewa ya harus lihat kita punya posisi orang tapi kalau dia jadi mungkin juga dia jadi dewa tapi dewa yang bagaimana kali itu kemudian juga yang perlu kita tahu nih kan ya Kim San Kungkung ya ini gimana ceritanya kok ada Kim San Kungkung juga ada Kim San Pak Kung cái cột xây xong rồi giúp sẵn giúp Kim San Pak Kung cả giúp Kim San Kungkung cái cụ tổ chứ tên cái môn nhiều à gì cái Kim San mày Kungkung mày gì nói tiếng ai mà chỉ có cái cái đầu tiên itu panggilan kakek cái tao gì cái mày maksudnya saya salah mama cái cụ tổ chứ cái môn như cái mày tung xe Kim San à anh chưa lộn mày
你咪攞公廟啦，公園咪識嘅，我只冇嗌吉羅嘅。 Oh, Yonghe. Sebenarnya itu gelarnya di Kimsan doang, Bang. Kungkung kah Pak Kung kah itu tergantung kita yang manggilnya. Oh, kalau sekarang mau manggil Kimsan Pak Kung, kok nggak boleh? Kok maunya pakai kungkung? Kayak hàng như Kimsan Pak Kung rồi. Chứ mày cái gì còn mày? Hah? Mau kikong, tapi không ya saya Kimsan Pak Kung kan salahnya yang sian Kimsan Kungkung. Cái cổ tổ chức muốn như cái mày đó thì còn mày kim mày kim san mày. Ya, Kimsan Kung Pak Kung. À cái bạn đồng gì? Ngay tăng chứ ngay chứ mình gì đâu. Pak cái gì sih apa? May Pak Kung kita sẽ cái kolo, bisa kita ham apa ya ham cái Pak Kung, hay kita thiên sen à Kung kita cái Kung Kung, chứ nhìn cái ham Kung Kung yang ham Pak Kung, như Suk Kung kan. Ini beliau ini kita tahu kemarin dari mana deh? Dari selatan ya apa? Kayaknya san theo beliau, Kung Kung kita dia. Bà ở đây như cho em ngay bên cổng cả vậy. Kita tôi bố trí. Ăn phỏng gạn lên. Cái mày có như cái mày cái Alisan này không? Alisan. Alisan. Anh muốn cái mèo má. Alisan tikun yang melus. Ngay tí gì muốn ngay gì cho em tặng anh có mày không có gì. Dạ. Dạ. Ngay tí gì muốn ngay phong dòng ngay tí gì tặng Alisan có. Ngay cái ngay. Alisan có sama? Ngay có trồng cái gì? Dia suruh nyanyi lagu Alisan bang. Anh có trồng cái gì? Maunya ăn hầm xe vậy. Dòng theo cô mẹ. Ngay cái còn là như tặng ở trong cái ngay như mang tele. Oh, Yonghe. Ngay Tunggu harinya akan nyanyi lagu Alisan gitu. Tunggu. Ngay còn là như tặng ya. Oh, bisa. Tipu. Saya mau nanya ya, Gemon. boleh kan? Homoa. Gemon Homoa. Oh, mai. Nah, kungkung tadi datang saya lihat ngantuk gitu ngapa sebabnya tuh? Nhà coi chứ bảy lo một chỗ xẹp trong mạng rồi nhưng hiện nay các mày nhìn gì nè. Cái cô tổ chứ ngay lo cái nhau tin ngay mày làm cái sợi mua đéo. Oh, yang maksudnya dia begitu mau masuk Kim Tungnya tidur katanya. Dia mau datang. Oh, dia mau datang. Berarti nguap, makanya nguap. Macam nguap, ngantuk apa ya? Istirahatkan roh Kim Tungki ganti Pak Tung masuk. Berdiri sampai jangan berdiri di belakang. Jadi aku mikirnya tadi ini apa seolah-olah Pak Kung datang, Pak Kung sedang ngantuk gitu loh. Chứ kita nhìn anh bao bà rồi Pak Kung một chút xếp dài trăng hồng trống mang đi ảnh giống này. Bà cái có câu như bo pun nyotin yêu dịch cái Itu maksudnya dia istirahatkan rohnya si Tungki yang bikin ngantuk. Gitu. Datang Pak Kung, biasa kita kira Pak Kung baru bangun. Itu yang kemarin yang ribut di netizen nih ribut itu kan Pak Kung ini masalahnya kok nguap kayak orang bangun tidur ngantuk gitu loh, dibangunkan kan. Oh ternyata kan sekarang baru kita tahu ya. Dia istirahatkan roh. Ya. Suruh tidur maksudnya diganti dia datang. tarik roh. Berarti roh itu diistirahatkan barulah beliau ini masuk ya. Ini Pak Kung. Nanti habis minum bir ini dibawa pulang semua ya. Jadi kayaknya chiều tay siêu chuẩn thì mỏ liêu nha Tùng kia cái trì rồi. Kiểu máu. Như tay siêu chiều kia hả? Cái gọi ngay dứt đến tay chèo. Yang khen. Mà trì rồi nha kia. Nga là đó gì? Nghèo. Mua tay chiếu chạy. Mua tay siêu chiều. Nhỉ cái kia hiểu. Nhỉ mua còn kia mua tay. Ở trên câu này gì? Kau tay. Nanti Tungkinya malah mabuk. Pak Kung nggak mabuk, Tungkinya yang mabuk. Nantinya ada tungkinya yang marah-marah. Iya. Kita yang kena nanti. Betul. Masih ada perbuatan lain dah. Pak Kungkung ini ya si Pu ini. Ini bagian atas atau bagian bumi ini? Thì sĩ Kim Môn Cung Cung Hoàn như hay xoay sòng thiên loại hay thì ha li. Cái anh có như ta cái. 係啊，係啊，係先溝嚟嘅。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 係啊，係
Càng bày tại chuyện như mà. Bởi nó căn nguồn như gì, như chiều có gì có như mày có mà. Cái có chứ cái đeo vậy à. Hả? Tổng đeo này đồng gì là. Xian cái đồng gì mau lộ gì này. Sebetulnya rata-rata dari kayangan nggak masuk tubuh katanya. Rata-rata, tapi kadang-kadang kan ada pengecualian. Nah, berarti beliau ini memang dari bumi ya. Bumi. Alisan loh tadi kan. Ai lấy cái này. Ô cày với cam. Cam. Yang terkenal di Alisan itu gunung apa itu? Alisan kayak tuh yang hemai tungan tuh. Limausan. Limausan ya. Gunung Limau. Cuy ya, gunung paling besar di situ. Ya mungkin itu aja lah kali Bang Niko ya, yang perlu kita tanyakan sama beliau. Nanti malah beliau mabuk pulangnya kita yang susah. Kungkung mana ada mabuk. Yang penting hajat terus lah. Pak Kung, Pak Ngoy. Zaman Pak. Bukan Pak Kungkung. Mày Pak về ngay mày xong cười như bà chiều. Bahasa habis koyak baju pak terus. Monyong hinkong wah. Kungkung ơi. Zaman Kungkung dulu sekolah Mandarin ada kah? Cái cậu mày. Kia còn như hành sang cái hả du học thòng cao su đâu mùa. Ada. Kungkung sekolah enggak dulu? Sekolah ngay mình như thụ su đâu rồi. Ngay mua tuh ngay mẹ nhổ lo bong tibuy. Kalau tidak sekolah tidak bisa masuk ke kekaisaran katanya. Oh gitu. Oh berarti beliau ini hidup di zaman kekaisaran ya, dan hidup di dalam kerajaan. Ya. Zaman kaisar apa itu? Như cái hạ hay mày phong trào ấy mà. Mời ngã lên này. Kita Cái hay có như tăng ca nhỉ, bà với mẹ kì đấy. Cái có yang mày có nhiều. Mò còn gắt lên là còn gắt lên. Mày có như nào nhỉ? Gắt lên là hoàn phải còn gắt lên là. Ngay mày có như tăng ca chứ như vậy trong rồi. Ngay còn có ăn to lên đây Enggak. Hah? Enggak ada. Ada bang, kita lupa. Enggak ada, hanya dari alisan aja. Mua bông như mua còn như đằng còn alisan. Muốn ngay chứ anh có gì. Nhé mang muốn ngay rồi còn lâu như đằng. Ngay có mày còn gì. Ngay còn một lượng cái giống gì đấy. Má. Thằng được. Phụ mô. Kemudian saya lihat baju tungki ini kan ada beberapa sipu ya, yang pakai kap nah kayak jenderal itu siapa tuh? Cái còn nhà nhậu xin phượng ăn to là si phủ xăm vô thiệt cặp vô mày đâu các chiến phủ băng ra chiến phủ tả tràn này mồ gì chiến phủ nhận giải trường kiên thôi. Cái ngay chàn đi nhìn giống cái ngay còn chuyện to chứ cho ai chứ mày cho đây ada juga yang pakai untuk bergaya bang katanya. Banyak dia lihat yang tatung kan ada yang memang betul dari jenderal ya, kekaisaran jenderal ya, panglima, tapi banyak juga yang untuk bergaya nang. Ya, kalau beliau ini di kerajaan atau di kekaisaran sana jabatannya apa nih? Ni cuy打仗cái cuy phong ti xíu cái hả như hay mày cái tưởng mày xin phun là để trong cương nhân sai vậy mày ngay anh sẽ bị mà kecil katanya dia kontrak kecil hay mày họ gì sih bài anh sẽ cái tao ngay bài anh trong kim lũng ngay dia masih itu malah kan pangkatnya terlalu kecil makanya dia masih menjaga tambang katanya kan. Tapi kecil-kecil kan dari kekaisaran. Saya mepin mah puisi mepin paling enggak bisa tangkap orang ya cok
Cái chồng mau cái bài như ban rồi. Oh, itu pun harus ada yang buat jahat lah baru bisa tangkap adanya. Iya. Nggak bisa. Cái chứ bà cho cho bông thì bên mà cho ăn gì coi ạ. Tapi bergaji enggak beliau-beliau ini dulu? Jadi you tận薪水đó mà cho pin không mà. You pun lui mà mới nhiệt là you pun you hạ lượng you pun lui đó công ty. Bài bài You cho pin à, không có you pun ni lui mà, pun ni nyon tiền mà. chén à. Ah, Iya, ngay mau jangan ngay. ada kalau enggak ada gimana makan nih. Berarti beliau ini hidup sebagai manusia di zaman itu sudah cukup maju lah ya. Bisa digaji, kemudian mau makan bisa tinggal beli perlu ada uang kan gitu. Berarti udah cukup maju zaman itu. Cái lo cho cái biển mà mau ăn gì coi. Jadi Jadi lo theo cái dùng con này chỉ ya. Oh. Mau masuk jadi tentara waktu itu sudah susah, banyak ujiannya. Paling enggak ada ilmu lah ya. Ya sahabatlah, begitulah bincang-bincang kita dengan Kim San Kungkung ya. Semoga apa yang kita bincangkan ini bermanfaat untuk sahabat-sahabat semua ya. Kepada sahabat-sahabat yang suatu hari kepingin menyaksikan secara langsung bagaimana Kim San Kungkung datang, bagaimana situasi dan kondisi di Singkawang, jangan ragu-ragu, pasti ke Singkawang.